Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu, Velikhai tuyên bố Nga kiểm soát mọi con đường dẫn vào Bakhmut. Đáng chú ý, Ukraine nói sẽ chia rẽ Crimea và lãnh thổ Nga trong cuộc phản công mùa xuân. Bộ trưởng Tài chính Mỹ bất ngờ thăm Ukraine. Chiến sự Đông Âu có dấu hiệu leo thang, Nga lo ngại về tình hình ở khu vực ly khai của Moldova. Ngoại trưởng Nga nói rằng tương lai của trật tự thế giới đang được định đoạt. Một số tin tức đáng chú ý. Ông Trump cảnh báo về nguy hiểm chưa từng có đối với Mỹ. Trung Quốc phản ứng gay gắt khi trinh sát cơ Mỹ bay qua eo biển Đài Loan. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến xung đột ở Ukraine cùng nhiều diễn biến đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xung đột ở Đông Âu ngày một khốc liệt, đặc biệt là ở vũng lầy máu Bakhmut thuộc miền đông Ukraine. Phát ngôn viên của lực lượng ly khai thân Nga ở Donetsk mới đây cho biết, quân đội Nga đang kiểm soát tất cả con đường dẫn vào Bakhmut. Cụ thể, chia sẻ với TASS hôm 27 tháng 2, ông Jan Gagin, cố vấn, đồng thời là phát ngôn viên của quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng khẳng định, lực lượng Nga đã cắt đứt tuyến đường tiếp vận cho lực lượng Ukraine ở Bakhmut. Ông Gagin nói, Bakhmut cuối cùng cũng đã rơi vào thế trận cổ điển, lực lượng Nga đã hoàn toàn kiểm soát các con đường dẫn vào thành phố này. Hoạt động cung cấp đạn dược cho quân Ukraine đồn trú trong khu vực đã bị gián đoạn và ngừng lại. Họ không thể luân chuyển hoặc bổ sung nhân lực. CNBC cho biết chưa thể xác minh tuyên bố trên. Thời gian qua, lực lượng Ukraine và Nga đã giao tranh ác liệt xung quanh Bakhmut trong nhiều tháng, khiến thành phố này và khu vực lân cận rơi vào cảnh hoang tàn, đổ nát. Cả Kyiv và Moscow đều nói rằng đối phương đã mất hàng trăm binh sĩ mỗi ngày do các cuộc giao tranh ở từ địa này. Các lực lượng Nga đang dần dần siết chặt vòng vây thành phố. Diễn biến trên đã đặt ra câu hỏi, liệu Ukraine có chọn phương án rút lui chiến thuật, rời khỏi mặt trận này để cứu những binh sĩ còn lại hay không? Hôm 27 tháng 2, tướng hàng đầu của Ukraine đã đến thăm thị trấn tiền tuyến Bakhmut. Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cùng ngày cho biết, quân đội Nga tiếp tục duy trì nỗ lực mở các đợt tấn công theo hướng Kupiansk, Liman, Bakhmut, Avdiivka và Shakhtarsk, đồng thời tuyên bố đã đẩy lùi 81 cuộc tấn công của Moscow ở những khu vực trên. Bán đảo Crimea, nơi Nga đơn phương sáp nhập từ Ukraine vào năm 2014, cũng là điểm nóng đáng chú ý. TASS đưa tin hôm 27 tháng 2, khi được hỏi Nga có lường đến tình huống bán đảo Crimea trở về Ukraine hay không, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã khẳng định rằng Crimea là một phần không thể tách rời của Nga. Do đó, việc vùng đất này trở về với Ukraine là điều không thể. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng các thỏa thuận tiềm năng về vấn đề Ukraine có thể bao gồm điều khoản đề cập đến việc Kyiv nắm quyền kiểm soát bán đảo Crimea và một số vùng lãnh thổ khác trong tương lai. Được biết, sau cuộc đảo chính vào tháng 2 năm 2014, chính quyền Crimea do Moscow hậu thuẫn đã tổ chức cuộc trưng cầu dân ý về việc sáp nhập Nga. Tổng thống Vladimir Putin đã ký một hiệp ước thống nhất Crimea với Nga vào ngày 18 tháng 3 năm 2014. Quốc hội Liên bang phê chuẩn hiệp ước vào ngày 21 tháng 3 năm 2014. Ukraine và phương Tây đã kịch liệt phản đối động thái trên và không công nhận kết quả trưng cầu dân ý mà họ cho là giả tạo. Sky News dẫn lời Phó Giám đốc Tình báo quân đội Ukraine, ông Vadim Sibisky cho biết, Kyiv sẽ tiến hành một cuộc phản công vào mùa xuân, mục đích là chia tách Crimea và lãnh thổ Nga. Cụ thể, chia sẻ với tờ báo Đức Berliner Morgensport, ông Sibisky nói, mục đích cuộc phản công của chúng tôi là giải phóng tất cả lãnh thổ bị Nga kiểm soát, bao gồm bán đảo Crimea. Chúng tôi sẽ không dừng lại cho đến khi đưa hình hài đất nước trở lại đúng với biên giới đã được phân định vào năm 1991. Vị quan chức lưu ý, một trong những mục tiêu quân sự của cuộc phản công mùa xuân là cắt đứt mặt trận của Nga ở phía nam, tức giữa bán đảo Crimea và lãnh thổ nước này. Ông Sibisky nói thêm, quân đội Ukraine có thể tấn công các sân bay hoặc kho vũ khí của Nga bằng tên lửa và hệ thống pháo binh. Có khả năng chúng tôi cũng sẽ phá hủy các kho vũ khí hoặc thiết bị quân sự trên lãnh thổ Nga, chẳng hạn quanh thành phố Belgorod. Các cuộc tấn công Ukraine sẽ được khởi phát từ đó, ông lưu ý. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhiều lần tuyên bố sẽ giành lại bán đảo Crimea. Hồi tháng 9 năm ngoái,
Ukraine cũng đã tổ chức phản công thành công, giành lại các thị trấn và thành phố quan trọng ở phía đông bắc đất nước. Đài RT đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Nga vừa nêu điều kiện để mở rộng chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Đại tướng Sergei Shoigu, Bộ trưởng Quốc phòng Nga vừa phát biểu ngắn gọn trong chương trình truyền hình Moscow Kremlin Putin. Ông cho biết, Nga có thể mở rộng chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine tùy theo dòng chảy vũ khí mà phương Tây gửi tới Ukraine. Đài RT cho biết, dường như ông Shoigu phát biểu bên lề sự kiện Tổng thống Vladimir Putin đọc thông điệp liên bang vào tuần trước. Khi đó, Tổng thống Putin nhấn mạnh, có một điều cần phải làm rõ trước tất cả mọi người. Khi Ukraine nhận được các hệ thống vũ khí tầm xa hơn từ phương Tây, thì chúng ta sẽ buộc phải đẩy lùi mối nguy hiểm ra xa hơn khỏi biên giới Nga. Rõ ràng là như vậy. Nga đã nhiều lần cảnh báo phương Tây không bơm vũ khí vào Ukraine, nói rằng điều đó không làm thay đổi cục diện chiến đấu, nhưng sẽ gây thêm đau thương cho người dân. Ngược lại, Kyiv liên tục hối thúc phương Tây viện trợ khí tài mạnh mẽ hơn để đẩy lùi quân Nga và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ. Hôm 27 tháng 2, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen đã bất ngờ đến Kyiv và gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky chỉ vài ngày sau khi xung đột ở Đông Âu chính thức bước sang năm thứ hai. Theo Reuters, trong khuôn khổ chuyến thăm, bà Yellen đã tái khẳng định sự ủng hộ mà Mỹ dành cho Ukraine trong cuộc chiến chống Nga. Nữ Bộ trưởng cũng thúc đẩy nỗ lực viện trợ kinh tế để Kyiv đủ nguồn lực tiếp tục chiến đấu. Bà Yellen đã tuyên bố chuyển cho Kyiv 1,25 tỷ đô la đầu tiên từ đợt hỗ trợ kinh tế mới nhất trị giá 9,9 tỷ đô la từ Washington. Phát biểu trước báo giới, bà Yellen lưu ý thêm, vẫn còn nhiều trở ngại pháp lý đối với việc tịch thu hoàn toàn 300 tỷ đô la tài sản ngân hàng trung ương Nga bị đóng băng do lệnh trừng phạt. Trong cuộc gặp riêng với ông Zelensky vào cuối buổi chiều, nữ bộ trưởng đã khen ngợi khả năng lãnh đạo và lòng quyết tâm của ông khi đối đầu với Nga. Bà Yellen cũng hoan nghênh nỗ lực cải cách bộ máy nhà nước và giải quyết nạn tham nhũng của Ukraine. Đây là hành động cần thiết để đảm bảo nguồn viện trợ kinh tế mà Mỹ cấp sẽ được chi tiêu một cách hợp lý và có trách nhiệm. Ukraine ước tính, trong năm nay, nước này cần được nước ngoài hỗ trợ 40 tỷ đến 57 tỷ đô la. Ông Zelensky đang đàm phán một chương trình cho vay 15,5 tỷ đô la với Quỹ tiền tệ quốc tế để lấp đầy một khoảng trống của nền kinh tế. Theo CNBC, phát biểu tại một hội nghị hôm 27 tháng 2, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nói rằng thời điểm hiện tại đang định hình trật tự thế giới trong tương lai. Ông Lavrov nói, những diễn biến hiện tại đang quyết định vị trí của Nga trong hệ thống dân chủ, công bằng và đa cực. Tôi muốn nhấn mạnh rằng Moscow không chỉ xoay sở để phá vỡ các kế hoạch của phương Tây nhằm cô lập và thậm chí chia cắt nước Nga, mà chúng tôi còn phải đảm bảo duy trì sự hợp tác của đại đa số thành viên của cộng đồng quốc tế. Vị Ngoại trưởng viện dẫn mối quan hệ ngày càng chặt chẽ hơn của Nga với các quốc gia như Trung Quốc và Ấn Độ, cũng như nhiều đối tác quốc tế khác, bao gồm các quốc gia hậu Xô Viết như Belarus, Kazakhstan và Kyrgyzstan, cũng như các quốc gia trong khối các nền kinh tế mới nổi, BRICS, bao gồm Brazil và Nam Phi. Bình luận trên của ông Lavrov lặp lại phát biểu của Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 26 tháng 2 rằng phương Tây muốn đánh bại và chia rẽ Moscow. Newsweek đưa tin, hồi cuối tuần trước, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đưa ra một cảnh báo đáng ngại nhưng có phần mơ hồ về mối nguy hiểm mà Mỹ phải đối mặt sắp tới. Cụ thể, ông Trump đã viết trên nền tảng truyền thông xã hội sự thật của mình với nội dung đây là thời điểm nguy hiểm nhất trong lịch sử của đất nước Mỹ. Thế chiến 3 đang rình rập và cận kề hơn bao giờ hết trong bối cảnh đen tối và u ám. Lãnh đạo quốc gia phải chịu trách nhiệm hoàn toàn cho mối nguy hiểm chưa từng có này đối với Mỹ và cả thế giới. Joe Biden đang dẫn dắt chúng ta đi vào sự quên lãng. Theo đánh giá của Newsweek, do bài đăng khá mơ hồ nên rất khó đoán được ông Trump đang chỉ trích đến chính sách nào của chính quyền ông Biden. Tuy nhiên, đại diện của cựu Tổng thống đã xác nhận với Newsweek rằng ông ấy đang đề cập đến tình hình cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Theo Newsweek, từ lâu, ông Trump đã bày tỏ sự ủng hộ dành cho Tổng thống Nga Vladimir Putin. Vị tỷ phú đã ca ngợi sự mạnh mẽ của ông chủ Điện Kremlin, đồng thời bày tỏ sự tin tưởng lớn dành cho nhà lãnh đạo này. Thậm chí, ông Trump đã có lần tuyên bố tin tưởng Tổng thống Nga còn hơn cộng đồng tình báo Hoa Kỳ. Trong một cuộc meeting ở Florida, ông Trump đã khẳng định, giống như trước đây, cuộc chiến ở Ukraine xảy ra vào thời điểm ông không điều hành đất nước. Cựu Tổng thống đã đổ lỗi, chiến sự bùng nổ là do chính sách của người kế nhiệm Biden. Ông Putin sẽ không bao giờ tấn công Ukraine nếu tôi là Tổng thống. Tôi thực sự có quan hệ rất tốt với ông ấy, cựu lãnh đạo nhấn mạnh.
Các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa khác cũng đã phản đối việc Tổng thống Biden ủng hộ Ukraine. Đại diện Matt Gaetz của bang Florida gần đây đã đưa ra dự luật, nếu được thông qua, nó sẽ chính thức kêu gọi chấm dứt mọi viện trợ cho Kyiv và thúc đẩy đối thoại hòa bình với Nga. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh ngày 27 tháng 2 nói rằng Trung Quốc luôn duy trì liên lạc với tất cả các bên trong xung đột Nga và Ukraine, bao gồm với Kyiv. Bà Mao đưa ra bình luận sau khi được hỏi về việc Tổng thống Ukraine Zelensky bày tỏ mong muốn đối thoại, thảo luận với phía Trung Quốc. Khi được hỏi về khả năng cuộc gặp giữa ông Zelensky với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, phát ngôn viên Mao nói thêm, lập trường của Trung Quốc đối với khủng hoảng Ukraine rất nhất quán và rõ ràng. Điều cốt lõi là kêu gọi hòa bình, thúc đẩy đối thoại, xúc tiến một giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng này. Chúng tôi luôn duy trì liên lạc với tất cả các bên liên quan, bao gồm Ukraine, bà Mao khẳng định. Bộ Ngoại giao Trung Quốc sáng 24 tháng 2 đã công bố tài liệu lập trường về giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng Ukraine. Tài liệu gồm 12 điểm, trong đó phản đối sử dụng vũ khí hạt nhân, kêu gọi Nga và Ukraine ngừng bắn và nối lại đàm phán. Cũng trong ngày 24 tháng 2, Tổng thống Ukraine Zelensky cho biết ông dự định gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình để bàn thêm về kế hoạch hòa bình do Bắc Kinh đề xuất. Ông Zelensky bày tỏ, Trung Quốc đã bắt đầu nói về Ukraine và tôi nghĩ đây là điều tốt. Câu hỏi đặt ra là, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Trước động thái của Bắc Kinh, Hoa Kỳ cho rằng lập trường của Trung Quốc về xung đột tại Ukraine đang đặt quốc gia này vào thế khó xử trên bình diện quốc tế. Bên cạnh đó, Mỹ cảnh báo Trung Quốc sẽ phải trả giá nếu hỗ trợ vũ khí cho Nga dưới bất kỳ hình thức nào. Bloomberg cho hay khi trả lời phỏng vấn hôm 26 tháng 2 trên kênh truyền hình CNN, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho rằng lập trường của Trung Quốc đang khó xử hơn nhiều so với Mỹ bởi vì khi đề xuất các giải pháp hòa bình cho Ukraine, Bắc Kinh đang tự tạo cho mình những nút thắt. Sau những đề xuất này, Trung Quốc biết rằng nếu đi cùng với Nga thì sẽ phương hại đáng kể đến quan hệ ngoại giao với một số quốc gia khác. Hiện tại, Hoa Kỳ không có bằng chứng cho thấy Trung Quốc đang ủng hộ vũ khí sát thương cho Nga. Trung Quốc cũng là một trong số các quốc gia cố gắng đứng bên lề cuộc xung đột, nhưng cuộc chiến đã mang đến rắc rối thực sự cho Bắc Kinh. Trung Quốc sẽ phải trả lời câu hỏi liệu có hỗ trợ quân sự hay không. Tuy nhiên, Trung Quốc có thể sẽ phải trả giá đắt nếu đưa ra quyết định sai lầm, ông Sullivan cảnh báo. Theo Bloomberg, trước đây, các quan chức Mỹ từng lên tiếng chỉ trích Trung Quốc vì luôn thể hiện thái độ trung lập đối với xung đột giữa Nga và Ukraine. Tuy nhiên, trong thông báo hôm 24 tháng 2, Trung Quốc bất ngờ kêu gọi ngừng bắn và đề xuất một giải pháp hòa bình gồm 12 điều khoản. Mặc dù vậy, bảng kiến nghị này nhận được rất ít sự ủng hộ từ cộng đồng quốc tế. Được biết vào tuần trước, Trung Quốc cũng bỏ phiếu trắng khi Liên Hợp Quốc lấy ý kiến cho một nghị quyết nhằm kêu gọi Nga rút quân khỏi lãnh thổ Ukraine và chấm dứt chiến tranh. Ở diễn biến khác, Nga ngày 27 tháng 2 cho biết họ lo ngại về tình hình tại khu vực ly khai Transnistria của Moldova, nơi Điện Kremlin tin rằng Ukraine và các nước châu Âu khác đang khuấy động tình hình. Đương nhiên, tình hình ở Transnistria là chủ đề được chúng tôi chú ý nhiều nhất và là lý do khiến chúng tôi lo ngại. Tình hình ở đó đang bất ổn, có nhiều yếu tố khiêu khích từ bên ngoài. Chúng tôi biết rằng các đối thủ của chúng tôi ở Ukraine cũng như các nước châu Âu có khả năng thực hiện nhiều hình thức khiêu khích khác nhau. Reuters dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với báo giới. Moscow tuần trước nói với phương Tây rằng họ sẽ coi bất kỳ hành động đe dọa lực lượng gìn giữ hòa bình của Nga ở Transnistria là một cuộc tấn công vào chính nước Nga. Moscow còn tuyên bố Ukraine đang tăng cường nỗ lực tấn công Transnistria, tuy nhiên phía Ukraine và Moldova đã bác bỏ cáo buộc này. Lời cảnh báo đưa ra giữa lúc chính quyền ở Moldova gia tăng lo ngại về Nga. Tổng thống Moldova Maia Sandu hồi tháng này cáo buộc Moscow đang âm mưu gây bất ổn cho nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ. Tuy nhiên, Nga đã bác bỏ và cho rằng những tuyên bố như vậy là hoàn toàn vô căn cứ. Vadim Krasnosovsky, người đứng đầu khu vực Transnistria, trước đó đã mô tả tình hình trong khu vực là căng thẳng, nhưng kêu gọi mọi người giữ bình tĩnh và nói rằng công dân sẽ được thông báo ngay lập tức nếu có bất kỳ mối đe dọa nguy hiểm nào phát sinh, hãng tin RIA Novosti cho hay.
Liên quan đến nỗ lực kết nạp thành viên mới của NATO, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu ngày 27 tháng 2 cho biết các cuộc đàm phán với Thụy Điển và Phần Lan về lá đơn gia nhập NATO sẽ được nối lại vào ngày 9 tháng 3. Tuy nhiên, ông cho biết Stockholm vẫn chưa hoàn thành nghĩa vụ theo bản ghi nhớ được ký vào năm ngoái. Reuters dẫn lời ông Cavusoglu phát biểu ở Ankara rằng cuộc họp sẽ được tổ chức tại Brussels. Thật không may, chúng tôi không thấy các bước thỏa đáng từ Thụy Điển trong việc thực hiện bản ghi nhớ Madrid. Chúng tôi không thể đồng ý với lá đơn gia nhập NATO của Thụy Điển trước khi chúng tôi thấy các bước này, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ nói thêm. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Thụy Điển cũng xác nhận thời điểm diễn ra cuộc đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ. Hồi tháng 1 vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã hủy đàm phán với Thụy Điển và Phần Lan sau khi một chính trị gia cực hữu người Đan Mạch đốt một bản sao kinh Koran bên ngoài Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở Stockholm. Thụy Điển và Phần Lan năm ngoái đã nộp đơn xin gia nhập NATO sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự. Tuy nhiên, Stockholm vấp phải sự phản đối bất ngờ từ Ankara. Thổ Nhĩ Kỳ cùng hai nước Bắc Âu đã ký bản ghi nhớ về các bước hướng tới sự phê chuẩn của Thổ Nhĩ Kỳ tại Hội nghị thượng đỉnh NATO ở Madrid vào năm 2022. Hungary là thành viên NATO duy nhất chưa phê chuẩn lá đơn của các nước Bắc Âu. Quốc hội ở Budapest dự kiến sẽ bắt đầu tranh luận về vấn đề gia nhập của hai nước trong tuần này. Tình hình eo biển Đài Loan tiếp tục căng thẳng. Reuters đưa tin Trung Quốc cáo buộc Mỹ gây nguy hiểm cho hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan sau khi một máy bay trinh sát của Washington bay qua khu vực này vào ngày 27 tháng 2. Các hành động của Mỹ đã cố tình can thiệp và làm gián đoạn tình hình khu vực, đồng thời gây nguy hiểm cho hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Chúng tôi kiên quyết phản đối điều này. Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Đông Trung Quốc ra tuyên bố ngày 27 tháng 2. Các lực lượng của chiến khu luôn trong tình trạng cảnh giác cao độ và kiên quyết bảo vệ chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ, thông báo cho biết thêm. Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Đông Trung Quốc cho biết lực lượng của họ đã theo dõi chặt chẽ máy bay trinh sát và tuần tra hàng hải B-8A Poseidon khi nó bay qua eo biển ngăn cách Trung Quốc với đảo Đài Loan. Cơ quan phòng vệ Đài Loan thông báo trinh sát cơ đã bay qua eo biển về hướng Nam. Theo hạm đội 7 của Hải quân Mỹ, máy bay đã bay trong không phận quốc tế và Mỹ sẽ tiếp tục hoạt động ở bất kỳ nơi nào luật pháp quốc tế cho phép, kể cả tại eo biển Đài Loan. Thông qua hoạt động tại eo biển Đài Loan phù hợp với luật pháp quốc tế, Mỹ giữ gìn các quyền và tự do hàng hải của các quốc gia. Việc máy bay quá cảnh qua eo biển Đài Loan thể hiện cam kết của Mỹ đối với một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, hạm đội 7 của Mỹ nói trong một tuyên bố. Trung Quốc vẫn coi Đài Loan là một lãnh thổ không thể tách rời và sẵn sàng sáp nhập bằng mọi cách, kể cả vũ lực. Dù Mỹ cam kết tôn trọng chính sách một Trung Quốc, nước này vẫn duy trì quan hệ với Đài Loan và cung cấp khí tài hiện đại cho hòn đảo. Chuyển sang diễn biến đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Hassan Shoukry đã gặp gỡ người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu vào ngày 27 tháng 2. Theo Reuters, đây là chuyến thăm đầu tiên tới Syria và Thổ Nhĩ Kỳ của một nhà ngoại giao hàng đầu của Ai Cập trong một thập kỷ. Hai vị bộ trưởng đã gặp gỡ ở thành phố Adana, nơi cũng chịu ảnh hưởng từ trận động đất kinh hoàng hồi đầu tháng 2. Các vị quan chức sau đó đã đến thăm cảng Mersin, nơi một tàu viện trợ của Ai Cập đã đến vào ngày 27 tháng 2. Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ đã cắt đứt quan hệ ngoại giao vào năm 2013 sau chính biến lật đổ nhà lãnh đạo Ai Cập được Ankara ủng hộ, Mohamed Morsi. Nhưng sau đó hai nước đã dần tái lập quan hệ ngoại giao. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và người đồng cấp Ai Cập LCC đã bắt tay trong thời gian diễn ra World Cup 2022 tại Qatar và các công ty Thổ Nhĩ Kỳ trong tháng này đã cam kết đầu tư 500 triệu đô la vào Ai Cập. Hôm 27 tháng 2, hãng tin Reuters cho biết lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ vừa tiến hành một cuộc tập kích bằng máy bay không người lái UAV nhắm vào lực lượng đơn vị kháng chiến Sinjar IKS ở miền Bắc Iraq. Theo thông tin được ghi nhận, lực lượng này đã hứng chịu thiệt hại không hề nhỏ. Có 3 chiến binh đã thiệt mạng, bao gồm một chỉ huy địa phương. Họ bị UAV tấn công khi di chuyển trên đường. Đây là thiệt hại mới nhất của lực lượng IKS nói riêng và tổ chức người Kurd nói chung trong hàng loạt các cuộc tập kích và bố ráp mà Thổ Nhĩ Kỳ thực hiện trong thời gian qua. Hôm 27 tháng 2, hãng tin Reuters cho biết Thổ Nhĩ Kỳ vừa tiếp tục hứng chịu một trận động đất lớn làm rung chuyển miền đông nam đất nước. Theo thống kê sơ bộ, đã có ít nhất 1 người thiệt mạng, 110 người bị thương và 29 tòa nhà đổ sập. Giới chức nước này đang chạy đua với thời gian để giải cứu một số nạn nhân được cho là đang mắc kẹt dưới đống đổ nát của các tòa nhà. Theo các chuyên gia, trận động đất mới nhất có cường độ lên đến 5,6 độ Richter với tầm chấn nằm ở độ sâu 6,15 km. Đây là lần thứ 2 chỉ trong vòng 1 tháng, quốc gia này phải hứng chịu động đất lớn, gây thiệt hại về người và tài sản. Chỉ 3 tuần trước, một trận động đất kinh hoàng đã khiến ít nhất 50.000 người thiệt mạng ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria và rất nhiều người bị thương.
Orhan Tata, người đứng đầu cơ quan quản lý khẩn cấp và thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ AFID cho biết, trong 3 tuần qua đã xảy ra 4 trận động đất mới trong khu vực, cũng như 45 dư chấn với cường độ từ 5 đến 6 độ Richter. Hôm 27 tháng 2, hãng tin NHK cho biết chính phủ Nhật Bản đã quyết định nới lỏng các biện pháp kiểm soát hành khách đến từ Trung Quốc từ tháng 4, ngày 1 tháng 3 tới. Trước đó, Tokyo đã áp đặt các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt đối với tất cả người đến từ Trung Quốc sau khi Bắc Kinh ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 tăng vọt vào tháng 12 năm 2022. Theo đó, tất cả hành khách được yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trước khi nhập cảnh vào Nhật Bản. Tuy nhiên, kể từ ngày 1 tháng 3 tới, các biện pháp này sẽ được dỡ bỏ và thay vào đó là xét nghiệm ngẫu nhiên đối với một số người. Đây là thông tin được chính chánh văn phòng nội các Nhật Bản Matsuno Hirokazu thông báo với các phóng viên vào cùng ngày 27 tháng 2. Bên cạnh đó, Tokyo cũng sẽ dỡ bỏ quy định hạn chế lượng khách của các chuyến bay từ Trung Quốc đến 4 sân bay lớn, bao gồm sân bay Haneda ở thủ đô Tokyo. Khi được các phóng viên hỏi vì sao Tokyo lại nới lỏng các biện pháp phòng dịch vào thời điểm này, ông Matsuno cho rằng hiện tại tình hình dịch COVID-19 ở Trung Quốc đã tương đối ổn định và số người nhiễm virus đang có dấu hiệu giảm. Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh rằng Nhật Bản sẽ theo dõi sát sao tình hình nhằm phản ứng một cách linh hoạt. Vùng Calabrian ở duyên hải miền Nam nước Ý ngày 26 tháng 2 tiếp tục tìm kiếm thi thể những người di cư thiệt mạng do bị lật thuyền. Thống đốc Roberto Occhiuto đã có mặt ở hiện trường, đốc thúc công tác phối hợp tìm kiếm. Ông cũng kêu gọi châu Âu không bỏ mặc địa phương ứng phó với tình trạng người di cư trái phép liên tục diễn ra, bất chấp hiểm họa và đã có nhiều thảm kịch đau lòng. Đã có ít nhất 62 người thiệt mạng, bao gồm nhiều trẻ em, sau khi thuyền gỗ chở họ từ Thổ Nhĩ Kỳ đến châu Âu đâm vào đá và chìm xuống ngoài khơi nước Ý. Thống đốc Occhiuto phát biểu, đây là một ngày đau thương với Calabria, đây là một thảm kịch kinh hoàng nhưng đã bị làm ngơ. Ông nói thêm với báo chí, Calabria là vùng đất luôn chào đón mọi người. Năm ngoái chúng tôi hoan nghênh 18.000 người di cư, nhưng chúng tôi không thể xoay sở nếu bị châu Âu bỏ mặc. Những thảm kịch này cần phải phòng tránh bằng mọi giá. Chúng tôi không muốn nhìn thấy điều đó vào hôm nay hay ngày mai. Ý là một trong những điểm đến chính của những người di cư, cố gắng đặt chân tới châu Âu bằng đường biển. Trong đó nhiều người tìm cách từ đây đi tiếp đến các quốc gia Bắc Âu giàu có. Tuy nhiên để làm được như vậy, họ phải vượt qua con đường di cư nguy hiểm bậc nhất trên thế giới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.